gần 15.000 ca COVID-19 tại 62 tỉnh thành, thêm ca nhiễm biến thể Omicron. Ngày 10 tháng 1, cả nước ghi nhận 14.783 ca COVID-19 tại 62 tỉnh thành, với 9.396 F0 cộng đồng. Việt Nam cũng ghi nhận thêm trường hợp nhiễm siêu biến thể Omicron, nâng tổng số 31 ca nhiễm biến chủng này. Tính từ 16 giờ ngày 9 tháng 1 đến 16 giờ ngày 10 tháng 1, trên hệ thống quốc gia quản lý ca bệnh COVID-19 ghi nhận 14.818 ca nhiễm mới, trong đó 35 ca nhập cảnh và 14.783 ca ghi nhận trong nước, giảm 968 ca so với ngày trước đó tại 62 tỉnh, thành phố, có 9.396 ca trong cộng đồng. Hà Nội tiếp tục dẫn đầu cả nước số mắc mới, với 2.830 ca bệnh. 4 tỉnh có số mắc cao tiếp theo là Khánh Hòa, 795, Bình Phước, 640, Bình Định, 609, Hải Phòng, 592. Các tỉnh còn lại gồm Cà Mau, 540, Tây Ninh, 487, Đà Nẵng, 453, Thành phố Hồ Chí Minh, 437, Vĩnh Long, 404, Hưng Yên, 379, Bắc Ninh, 372, Bến Tre, 370, Thanh Hóa, 297, Quảng Ninh, 294, Thừa Thiên Huế, 271, Trà Vinh, 251, Lâm Đồng, 227, Bạc Liêu, 206, Quảng Ngãi, 202, Thái Nguyên, 199, Hà Giang, 189, Hậu Giang, 187, Hải Dương, 181, Vĩnh Phúc, 180, Lạng Sơn, 177, Nam Định, 161, Quảng Nam, 155, Gia Lai, 142, Bà Rịa, Vũng Tàu, 133, Cần Thơ, 132, Bắc Giang, 128, An Giang, 126, Nghệ An, 124, Sóc Trăng, 122, Hòa Bình, 118, Đắk Nông, 103, Sơn La, 102, Ninh Bình, 101, Kiên Giang, 100, Đồng Tháp, 96, Bình Thuận, 94, Hà Nam, 90, Quảng Trị, 86, Thái Bình, 83, Yên Bái, 79, Phú Yên, 77, Phú Thọ, 68, Kon Tum, 61, Lào Cai, 60, Tuyên Quang, 55, Bình Dương, 55, Ninh Thuận, 48, Hà Tĩnh, 47, Đồng Nai, 46, Quảng Bình, 45, Cao Bằng, 44, Tiền Giang, 34, Bắc Kạn, 27, Lai Châu, 25, Điện Biên, 25, Long An, 22. Trung bình số ca nhiễm mới trong nước ghi nhận trong 7 ngày qua là 15.935 ca ngày. Đến nay tại Việt Nam đã ghi nhận 31 ca mắc COVID-19 do biến thể Omicron, đều là các ca được cách ly ngay sau khi nhập cảnh tại Hà Nội, 1, Quảng Nam, 14, Thành phố Hồ Chí Minh, 12, Hải Dương, 1, Hải Phòng, 1, Thanh Hóa, 2. Như vậy kể từ đầu dịch đến nay Việt Nam có 1.914.393 ca nhiễm, đứng thứ 28 phần 224 quốc gia và vùng lãnh thổ, trong khi với tỷ lệ số ca nhiễm 1 triệu dân, Việt Nam đứng thứ 143 phần 224 quốc gia và vùng lãnh thổ, bình quân cứ 1 triệu người có 19.402 ca nhiễm. Trong đợt dịch thứ 4, từ ngày 27 tháng 4 năm 2021 đến nay, số ca nhiễm mới ghi nhận trong nước là 1.908.353 ca, trong đó có 1.587.273 bệnh nhân đã được công bố khỏi bệnh. Các địa phương ghi nhận số nhiễm tích lũy cao trong đợt dịch này: Thành phố Hồ Chí Minh 508.247, Bình Dương 291.501, Đồng Nai 98.791, Tây Ninh 82.684, Hà Nội 70.606. Về tình hình điều trị, trong ngày có 89.842 bệnh nhân được công bố khỏi bệnh, nâng tổng số ca được điều trị khỏi lên 1.590.090 trường hợp. Số bệnh nhân nặng đang điều trị là 6.358 ca, trong đó thở oxy qua mặt nạ 4.620 ca, thở oxy dòng cao HFNC 858 ca, thở máy không xâm lấn 141 ca, thở máy xâm lấn 716 ca, ECMO 23 ca. Về số bệnh nhân tử vong, từ 17 giờ 30 phút ngày 9 tháng 1 đến 17 giờ 30 phút ngày 10 tháng 1 ghi nhận 212 ca tử vong, trong đó tại Thành phố Hồ Chí Minh 19, An Giang 28 ca trong 2 ngày, Sóc Trăng 22 ca trong 2 ngày, Hà Nội 17, Đồng Tháp 16, Bình Phước 12, Tiền Giang 12, Vĩnh Long 11, Cần Thơ 11, Khánh Hòa 9, Bà Rịa, Vũng Tàu 9, Tây Ninh 8, Bình Dương 7, Trà Vinh 6, Hậu Giang 5, Bạc Liêu 4, Bình Thuận 3, Hải Phòng 2, Huế 2, Bình Định 2, Vĩnh Phúc 1, Quảng Nam 1, Phú Yên 1, Hải Dương 1, Đà Nẵng 1, Ninh Thuận 1, Cà Mau 1.
Trung bình số tử vong ghi nhận trong 7 ngày qua là 216 ca ngày. Tổng số ca tử vong do Covid-19 tại Việt Nam tính đến nay là 34.531 ca, chiếm tỷ lệ 1,8% so với tổng số ca nhiễm. Đến nay, tổng số ca tử vong do Covid-19 tại Việt Nam xếp thứ 26 phần 224 vùng lãnh thổ. Số ca tử vong trên 1 triệu dân xếp thứ 130 phần 224 quốc gia, vùng lãnh thổ trên thế giới. So với châu Á, tổng số ca tử vong xếp thứ 6 phần 49, xếp thứ 3 ASEAN. Tử vong trên 1 triệu dân xếp thứ 26 phần 49 quốc gia, vùng lãnh thổ châu Á, xếp thứ 5 ASEAN. Về tình hình tiêm chủng, trong ngày 9 tháng 1 có 1.248.099 liều vaccine phòng Covid-19 được tiêm. Như vậy, tổng số liều vaccine đã được tiêm là 161.277.807 liều, trong đó tiêm mũi 1 là 78.291.624 liều, tiêm mũi 2 là 71.161.335 liều, tiêm mũi 3, tiêm bổ sung tiêm nhắc và mũi 3 của vaccine Azala là 11.824.848 liều. Bộ Y tế cho biết tiếp tục chỉ đạo các địa phương tăng cường tiêm vaccine phòng Covid-19, đẩy nhanh tiến độ tiêm, đảm bảo tiêm đủ liều cơ bản cho người từ 12 tuổi trở lên, rà soát không bỏ sót đối tượng tiêm chủng và tổ chức tiêm vét cho tất cả người dân có đủ điều kiện tiêm chủng được tiêm đủ liều.